Rồi, xin chào các bạn nha. Ninh đã có mặt tại Văn Sơn Tự rồi các bạn ơi. Ninh đã bước 200 bậc thang ha để lên tới đây. Rồi bây giờ bắt đầu mình khám phá Văn Sơn Tự ha các bạn. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Các bạn ơi, sau khoảng thời gian chạy khoảng 2-3 cây số gì đó ha, Ninh đã tới Văn Sơn Tự nha các bạn. Thì cái địa điểm này là một địa điểm tâm linh thứ hai mà rất là nhiều người đi comment và đến đây để mà thăm viếng ha. Thì bắt đầu chúng ta sẽ lên 200 bậc thang để mà được lên tới trên kia ha các bạn. Thì tới trên kia này sẽ nói tiếp cái phần về lịch sử ngôi chùa này cho các bạn nghe nha. Bây giờ đi các bạn. Đây là một di tích được xếp hạng cấp quốc gia nha các bạn. Giờ lên. Đi lên những cái bậc thang này các bạn, theo như cái chú bảo vệ chú nói là đi rất là khỏe chứ không có mệt mỏi gì đâu, nên các bạn cứ đi thoải mái nha. Với các bạn thấy nè, xung quanh là rừng ha, rừng nguyên sinh đó, nó che chắn, nó làm cho các bạn rất là mát. Thì ở đây rất là nhiều cô chú đang đi nè, các bạn thấy không? Thì lên tới trên này sẽ nói về lịch sử ngôi chùa này cho các bạn nghe nha. Sờ mó đó. Nó quen. Nó cắn mình không? Dạ, xui. Hên xui. Anh treo nó đi. Nhưng mà anh để đồ mà không cần cẩn thận nó giật đó. Giật luôn hả? Các bạn đi một đoạn á, là cái khúc giữa nha, là cái đường nó rất là dốc luôn, dốc thẳng đứng á, nên các bạn đi có vẻ nó hơi mệt chút xíu. Nhưng mà cũng rất là nhanh thôi, khoảng 5 phút là các bạn lên tới chùa rồi. Nhưng mà đổi lại là các bạn sẽ được một cái không gian chùa, một cái view có thể nói là triệu đô các bạn. Khi mà các bạn đi lên đây cũng khá là vui ha, các bạn sẽ bắt gặp được rất là nhiều những cái chú khỉ đi qua đường. Rồi có những chú khỉ bồng luôn con của mình trên bụng nữa. Tại ở đây các bạn thấy này ha, ở đây là khu rừng nguyên sinh mà, bao bọc xung quanh mà, nên là khỉ đồ đi dạng lắm nha các bạn. Wow. Ninh đã bước lên tới chùa rồi, đập vào mắt Ninh ngay lần đầu tiên đó là một cái cổng các bạn. Cái này giống như là một cái, Ninh cũng không biết nó là gì nữa, tí xíu Ninh sẽ chia sẻ đến các bạn. Rất là đẹp. Xin chào các bạn nha, Ninh đã có mặt tại Văn Sơn Tự rồi các bạn ơi. Ninh đã bước 200 bậc thang ha để lên tới đây. Rồi bây giờ bắt đầu mình khám phá Văn Sơn Tự ha các bạn. Đây là một ngôi chùa rất là đẹp các bạn ơi, đập vào mắt Ninh ngay lần đầu tiên luôn. Thì bây giờ Ninh sẽ nói sơ về ngôi chùa này cho các bạn nghe nha. Cùng theo chân Ninh và Ninh vừa di chuyển và đưa gì nói với các bạn nha. Rồi, Văn Sơn Tự còn có tên gọi là chùa núi Một nghe các bạn. Thì là một ngôi chùa ở Côn Đảo duy nhất và đẹp nhất ở biển đảo này luôn các bạn ơi. Đây là một địa điểm tham quan tâm linh thiêng với kiến trúc độc đáo, được nhiều khách du lịch yêu thích khi đến với Côn Đảo. Thì bây giờ các bạn thấy đập vào mắt chúng ta khi mà các bạn đi qua cái gác chuông là tượng Phật Bà Quan Âm ha. Thì chùa Văn Sơn Tự này các bạn là tọa lạc trên ngọn núi Một thuộc huyện Côn Đảo, Vũng Tàu ha. Văn Sơn Tự là một ngôi chùa Côn Đảo được Mỹ Ngụy xây dựng năm 1945 nhằm phục vụ nhu cầu tín ngưỡng tâm linh cho viên chức, quân lính trên đảo. Ngoài ra chùa ở Côn Đảo được Mỹ xây dựng nhằm mục đích mị văn và che mắt báo chí, che mắt dư luận thế giới về sự thống trị tù nhân tàn bạo của họ. Văn Sơn Tự có hai hướng giáp biển, một hướng giáp núi. Như các bạn thấy trên đây là một vị trí rất là đắc địa.
Từ chánh điện chùa nhìn ra là một cầu tàu với nước biển xanh trong. Phía bên phải là biển xanh giáp liền ngọn núi với hàng trăm ghe thuyền đậu tấp nập. Phía sau là những dãy núi cao nhấp nhô hùng vĩ. Năm 1975, chùa ở Côn Đảo trở thành nơi thờ phật, địa điểm tâm linh của người dân trên đảo. Có diện tích khoảng 19.434 m², ha, bao gồm cổng chào, nhà thờ tổ, miếu địa tạng, gác chuông, tượng Phật Bà Quan Âm, miếu Sơn Thần. Các mặt xung quanh chùa có tầm nhìn ngắm biển, ngắm toàn cảnh thị trấn vô cùng tuyệt đẹp. Hướng Nam bạn sẽ ngắm nhìn núi rừng xanh bạt ngàn. Hướng Đông là Vịnh Côn Sơn, thị trấn Côn Đảo. Còn hướng Bắc là cánh đồng sen An Hải mênh mông. Nổi bật lên trong chùa ở Côn Đảo là bức tượng Quan Thế Âm Bồ Tát, tay cầm bình nước cam lộ cao hơn 2 mét, đứng trên đài sen. Rồi các bạn ơi, khi mà lên tới chùa nên phải mặc áo phát vô để cho có vẻ rất là lịch sự, tại nên mặc áo tay ngắn. Chùa này duy nhất ngôi chùa này các bạn thấy có cái lối kiến trúc vừa miền Nam và vừa miền Bắc không các bạn. Cái gác chuông á thì theo phong cách miền Bắc ha, còn ngôi chùa chính thì lại theo phong cách miền Nam. Đây là một sự giao thoa rất là văn hóa, rất là hay ha. Thì bên cạnh đó ngôi chùa còn có nhiều cái hoạt động khác. Ví dụ như là Niên nghe nói là ở đây mình còn được ăn uống miễn phí nữa các bạn. Thì chút xíu nữa mình sẽ tham quan vào khu trong để có thể có món gì ăn ngon thì mình xin lọc cái chùa ha các bạn. Còn bây giờ là bắt đầu mình sẽ vô cúng chùa cùng với đi các bạn. Bên trong chùa là lối kiến trúc điêu khắc chạm trổ tinh tế với các cột gỗ to bề thế. Sau khi mà cúng chùa xong ấy các bạn, thì bây giờ ở ngoài sau chùa thì có nước uống và đồ ăn miễn phí hay sao á, thì bây giờ mình coi thử các bạn. Ồ, có xôi bạn ơi, có xôi. Đó. Nhiều lắm các bạn ơi, chùa làm nhiều lắm cho mình ăn các bạn ơi. Ở bên đây nữa nè, nước đi đây. Trà nóng, trà gừng nóng các bạn. Rồi bên đây là hạt é. Hạt é giờ quay lên sao ta, quay lên sao để cho các bạn coi ta. Đây có cái giá mút. Mình thấy đây cũng là một cái hoạt động khá là ý nghĩa của chùa các bạn. Tại khi lên đây là lên rất là cao ha, mà đi cũng rất là mệt và rất là nóng, thì mình có nước mình uống thì sẽ là rất là tốt. Các bạn thấy không? Có thêm thạch nữa nha. Ở đây có thêm thạch dừa nữa này các bạn thấy không? Có thạch dừa nữa. Rồi ok, bắt đầu đi sẽ múc nước mình uống luôn. Thì ở đây các bạn ăn xong cái là các bạn tự rửa luôn nha, tự rửa các bạn đem ở đây các bạn úp lại ha. Đó. Đây.
Ngồi dưới lên rồi, ok. Đó. Rồi nếu các bạn có ở đây thì các bạn nhớ uống nha, ghé ăn chè rồi uống nha. Rồi. Các bạn ơi, khi mà qua cái mâm bên đây á các bạn, cái bàn bên đây thì có thêm thạch dao câu nữa nha các bạn. Đó, bạn thấy không? Hấp dẫn quá các bạn ơi. Có xôi, có thạch dao câu. Đó, cái chè nè. Rồi, nên sẽ thấy lấy một phần chè nha. Rồi, xong nên đậy lại. Rồi, nên mời các bạn ăn lộc của chùa nha. Với những cái hoạt động gì á các bạn nên nghĩ là mình nên cúng chùa xong mình theo cá nhân nên thôi nha, thì mình cũng nên đóng góp một chút trong mấy cái tủ hòm công đức đó các bạn, để chùa có kinh phí thứ nhất là duy trì chùa, với thứ hai nữa là cũng làm nhiều thứ tốt đẹp cho xã hội nè. Ngon lắm các bạn, ngon nha. Các bạn có tới đây bạn thưởng thức nha. Đến với Văn Sơn Tự thì các bạn nên mặc đồ lịch sự nha các bạn, vì đây là nơi tâm linh linh thiêng ha. Và thứ hai nữa là các bạn ơi, phải giữ vệ sinh chung nha các bạn. Thì lúc nãy Ninh bước lên chùa thì Ninh thấy cũng có rất là nhiều rác và cô chú hay là các bạn nào đó bỏ quên lại ở trên đường đi ha, lên chùa. Hello, xin chào cả nhà nha, lại là kênh đi Việt Nam đây. Chào cả nhà đến với một cái tập vlog rất là mới của Ninh ha, tại một cái nơi rất là đẹp ha, thì đó là Bí Mật. Chúng ta tiếp tục đi, nhưng mà có ở đây á các bạn, khi mà Ninh làm cái hành lý ký gửi á, thì bắt đầu Ninh bị vướng một cái á, là ở đây á, là do là Ninh đi Côn Đảo ha, nên là thường ngày Ninh làm ở cái quầy ưu tiên này, tại là do Ninh là hội viên ha. Thì bây giờ nên là khi các bạn nào là hội viên của Vietnam Airlines thì các bạn nhớ nha, nếu mà chuyến đi Côn Đảo đó thì các bạn phải qua cái quầy F để các bạn làm ha. Bây giờ đi với Ninh qua cái quầy F. Các bạn thấy không, trên tay của Ninh là cái quầy F ha. Thì ở đây á là do các bạn hành trình ở Côn Đảo á, là do cái sân bay Côn Đảo rất là nhỏ, nên là chúng ta chỉ có thể bay một cái máy bay nhỏ thôi, nên là Vietnam Airlines khai thác ở đây là máy bay Vesco. Các bạn nhìn này nha, thấy không? Đó, Vesco ha, sẽ khai thác cái chuyến đi Côn Đảo. Vesco là gì các bạn? Là cái máy bay cánh quạt đó các bạn, cánh quạt đó nha. Đó, bây giờ mình đi vô, tại vì ở Côn Đảo á, chỉ có 2 hãng khai thác thôi, đó là Vietnam Airlines và Bamboo Airways. Hay các bạn, giờ mình vô các bạn. Các bạn thấy không, thì cái quầy Priority á của Vietnam Airlines đi Côn Đảo là ở đây hay các bạn. Okay. Wow. Các bạn thấy không, thì trước khi mà Ninh chờ lên chuyến bay đó thì Ninh sẽ ghé vào cái phòng chờ ha. Phòng chờ do Ninh có cái thẻ này các bạn, lần trước Ninh đã giới thiệu sơ rồi ha. Thì bây giờ bắt đầu bước vào phòng chờ các bạn. Rồi các bạn ơi, sau thời gian làm thủ tục thì Ninh đã được vô rồi các bạn. Các bạn thấy ở trong cái phòng chờ này dễ thương không? Sáng nay thì Ninh đi sớm hơn ha, đi sớm hơn nên phòng chờ có nhiều đoàn hơn. Đấy. Các bạn nào mà thích uống nước và
Và uống cà phê, uống rượu bia thì ở đây nha các bạn, rất là nhiều nè. Wow. Có van đây, các bạn thấy tủ thần thánh không các bạn, rất nhiều đồ uống nha. Wow, bên đây thì có bia ha, có bia nè. Hôm nay nhiều loại bia hơn các bạn, tới 3 loại bia lần. Wow. Có sữa tươi nữa các bạn ơi, đã lắm các bạn. Còn bên đây là quầy bánh ngọt này các bạn, thì mấy chị cũng đang đưa lên quầy ha. Rất là nhiều bánh ngọt và trái cây nha các bạn, rất là nhiều luôn các bạn ơi. Tha hồ vô đây mà ăn nha các bạn. Wow, nhiều lắm. Rồi bên đây nè ha, các bạn nhìn thấy nha. Thấy có nguyên cái quầy báo nữa. Đó, cho các bạn xem báo nha. Đẹp không các bạn? Cưng ha. Với những cái dãy ghế trông rất là đẹp các bạn. Five minutes later. Rồi các bạn ơi, bây giờ nên đã check in xong á, thì giờ mình nên bắt đầu đi ra để mà đi xe buýt để ra chia cái chuyến bay ha. Thì nhưng mà ở đây nên lưu ý với bạn xíu, tại vì hồi nãy lúc cái chuyến đầu tiên á các bạn đi nhầm bay cái chuyến bay rất là đông các bạn. Cái chuyến bay đó là 8 giờ 10 ha, còn cái chuyến của Điên là 8 giờ 10 mới lên máy bay nên là đi nhìn nhầm. Nhưng mà cái chuyến thứ hai này lại vắng khách hơn, nhưng mà khách đến Côn Đảo rất là sớm ấy các bạn. Bây giờ đi các bạn. Đó, các bạn có thấy không, cái chuyến bay này rất là vắng luôn các bạn, nguyên một cái chiếc xe buýt để mà đưa ra ngoài xe máy bay ấy các bạn, lác có mấy người thôi, rất là vắng luôn các bạn ơi. Rồi đi lên giùm em nha. Và thắt chặt dây qua eo. Then swiftly around your waist. Do not inflate once at the aircraft. And access one time will really downward. Okay, we're now clear for the approach. Estimating the landing. Vietnam Airlines. Xin cảm ơn và kính chúc quý khách một kỳ nghỉ tốt đẹp tại Côn Đảo. Chào mừng quý khách đến với sân bay Côn Đảo. Bây giờ là 9 giờ 50 phút sáng với nhiệt độ bên ngoài là 33 độ C. Và lòng ngồi yên tại chỗ với an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn với đèn hiệu cảnh giới an toàn đặt. Thì mang hành lý với các lưu ý tránh làm rơi và bỏ quên các hành lý bên trong. Thay mặt hãng hàng không quốc gia Việt Nam, các liên minh hàng không SkyTeam. Rồi, hello các bạn ơi, đi xin chào các bạn đến với sân bay Côn Đảo nha các bạn. Wow, với một cái hành trình rất là nói chung là rất là ấn tượng.
Khi mà Nên bắt đầu tới sân bay đó các bạn thì sẽ có xe của khách sạn đến giúp Nên ha. Thì các bạn thấy nè ha, thì đợt này Nên sẽ có một bất kỳ nghỉ 3 ngày 2 đêm tại The Secret Côn Đảo nha các bạn. Rồi ok, các bạn thấy không, xe rất là lớn và thoải mái ha. Đó các bạn ơi, một chiếc xe 29 chỗ giống như đợt mà Nên đi Phú Quốc đó các bạn, Nên ở Tân Continental á, thì chiếc xe cũng có mình Nên nữa các bạn ơi. Các bạn nhìn qua chiếc xe nè, tại sự mà nói các bạn, Nên đã cố gắng để mà chọn lựa cái thời gian đi á các bạn, tại cái thời gian đi rất là quan trọng. Tại vì Nên đi vào cái thời điểm giữa tuần á thì mình sẽ ít khách du lịch hơn và Nên có thể chia sẻ với các bạn rất là nhiều hơn. Rồi các bạn ơi, sau hơn 30 năm thì Nên đã đặt chân tới được Côn Đảo các bạn. Đây cũng là một địa điểm trong hành trình này đi Việt Nam rất là mong muốn để mà tới đây để tham quan và chia sẻ đến các bạn nha trong hành trình. Tại vì kinh tên là Nên đi Việt Nam hết các bạn, thì Nên rất là muốn chia sẻ những cảnh đẹp nhất của Việt Nam đến các bạn. Thì hôm nay sẽ là Côn Đảo ha, các bạn sẽ có một hành trình 3 ngày 2 đêm cùng với Nên khám phá Côn Đảo tuyệt vời của chúng ta hết các bạn. Thì trên đường mà tiến xe buýt này về thì Nên sẽ chia sẻ cùng với các bạn cái cảm nhận của Nên về cái chuyến bay ngày hôm nay các bạn. Thì như các bạn biết ha, thì đến Côn Đảo thì các bạn sẽ có hai hình thức sẽ đi, một là mình sẽ đi bằng máy bay và hai là mình sẽ đi bằng tàu đấy các bạn. Thì nếu mà các bạn đi bằng máy bay thì hiện tại chỉ có hai hãng thôi, đó là Bamboo Airways và Vietnam Airlines, với 3 nơi để khai thác, đó là Hà Nội, Sài Gòn và Cần Thơ hết các bạn. Thì mình sẽ bay ra Côn Đảo với thời gian khoảng là 45 đến là 55 phút ha, thì các bạn sẽ đáp xuống sân bay Côn Đảo. Nhưng mà cái hành trình ngày hôm nay của Nên đi các bạn là chiếc máy bay cánh quạt á, thì Nên sẽ chia sẻ thêm với các bạn. Tại vì khi mà trước đây Nên đi Cà Mau á thì Nên đã đi cái máy bay cánh quạt này rồi, nhưng mà Nên không có làm YouTube tại điểm đó. Thì bây giờ Nên sẽ chia sẻ lại cho các bạn cảm nhận về cái chuyến bay của Nên đi bằng máy bay cánh quạt ha. Thì cái chiếc máy bay này là của hãng Vesco các bạn. Vesco là cũng chung với Vietnam Airlines luôn khai thác. Thì trên một cái chiếc máy bay này nó rất là nhỏ các bạn. Tại sao gọi là máy bay cánh quạt? Tại hai bên nó có hai cái cánh quạt, nó quay liên tục để mà nó nâng lên đó. Nên là khi mà các bạn đi chuyến máy bay khoảng là 70 chỗ thôi, thì ngày hôm nay Nên đi là rất là vắng luôn các bạn, chắc khoảng 15-16 chỗ gì thôi. Thì chiếc máy bay này khi mà các bạn đi, các bạn nhớ lưu ý nha, các bạn nào mà sai tàu xe đó thì các bạn nên uống thuốc trước nha, mà các bạn ăn thì ăn vừa đủ thôi, đừng ăn quá no. Nếu mà các bạn ăn quá no có nguy cơ các bạn bị ói nha các bạn, và say sẩm mặt mày nha. Tại vì khi cái máy bay nó nhỏ các bạn, mà cánh quạt nữa, các bạn nhớ hạn chế ngồi xa cánh quạt ra, xa cánh quạt này các bạn, tại các bạn ngồi gần cánh quạt rất là ồn. Nếu mà các bạn nào bị sai tàu xe, các bạn nên nói với nhân viên á, các bạn book ở hàng đầu các bạn, để cho các bạn đừng có bị sai tàu xe nha. Tại vì khi mà máy bay nó cắt cánh lên và xuống á các bạn, là nó rắc nói chung là nó cảm giác nó rất là do mót á, nên không biết diễn tả cảm giác đó làm sao, nhưng mà nó lắc lư. Đặc biệt là khi mà các bạn đi qua những cái đám mây hoặc thời tiết xấu á, hoặc là những cái đám mây đó là bự, các bạn chiếc máy bay lắc lư vậy luôn nè các bạn. rất là nói chung là bạn nào xe tiền đình là rất là khó chịu luôn á. Với thứ hai nữa là mỗi lần nó đảo á các bạn, nó đảo để nó hạ xuống á các bạn, nó đảo chiều á, thì bắt đầu các bạn sẽ có cảm giác các bạn, cái đầu các bạn nó lăn nha. Với thứ hai là cái đường băng á các bạn, đường băng ở Côn Đảo này rất là nhỏ nên là rất là ít hãng khai thác. Với thứ hai là khi mà các bạn đáp xuống chỉ có những chiếc máy bay rất là nhỏ thì mới đáp được, tại đường băng nó rất là ngắn đó. Thì Nên sẽ chiếu trực tiếp cho cái đường bay cho các bạn thấy luôn. Lần đầu tiên Nên thấy một chiếc máy bay khi mà vừa đáp xuống một cái sân bay mà chiếc máy bay đó là đảo đầu luôn các bạn, quay đầu luôn. Giống như là cái sân bay nó quá nhỏ đi nên là không có lưu luôn mà quay đầu lại luôn đó. Nên là khi các bạn nhớ nha, còn hình thức Nên thấy cái cảm giác mà các bạn đi bằng máy bay cũng rất là do mót, nên các bạn nên thử nha, máy bay cánh quạt nha. Còn nếu các bạn đi Bamboo thì máy bay bình thường nhỏ, không phải là máy bay cánh quạt, nên có thể là im hơn. Nên các bạn lưu ý là chọn lựa cái chuyến bay cho nó phù hợp với mình nha, để mình đi cho một hành trình rất là tốt đẹp, chứ đôi khi các bạn mệt thì các bạn lại mất vui hết các bạn. Thì chúng ta đang bắt đầu đi qua một cái cánh rừng ha, để bước đầu tới thị trấn Côn Đảo. Thì ở đây là một cái rừng nguyên sinh hết nha các bạn. Côn Đảo là được bảo tồn rừng nguyên sinh rất là đẹp thì các bạn nhìn cái đường này trông rất là đẹp. Mình muốn quay cái đường xíu cho các bạn xem. Tuyến đường đi rất là đẹp các bạn. Thì nói sơ lại chút xíu về cái lịch trình đi. Nếu mà các bạn đi bằng tàu thì cũng có một số nơi để cho các bạn lưu ý nha. Thì các bạn nếu mà thành phố Hồ Chí Minh thì các bạn nên đi Trần Đề.
Trần Đề thì ngắn nhất ở Sóc Trăng ha các bạn đi qua chỉ tầm khoảng là 2 tiếng 2 tiếng rưỡi thôi là các bạn đã tới được Côn Đảo rồi. Thì những hãng tàu á, và cái giá tàu thì Ninh sẽ chạy trực tiếp trên màn hình cho các bạn. Còn nếu mà các bạn từ Cần Thơ thì các bạn đi bằng cảng Cần Thơ luôn, bạn qua luôn. Thì Cần Thơ với Vũng Tàu á thì nó sẽ thời gian nó xa hơn, khoảng 4 đến 4 tiếng rưỡi. Nên thường là những cái bạn nào mà ở thành phố Hồ Chí Minh á, mà tiết kiệm tiền á, thì các bạn hay chọn cái chuyến là đi xuống Sóc Trăng và đi cái cảng Trần Đề để qua Côn Đảo. Còn các bạn nào ở vị trí nào gần tiện lợi các bạn thì các bạn cứ đi thôi. Đó là một số chia sẻ ngắn gọn để chúng ta có một cái hành trình đi tới Côn Đảo. Rồi xong tiếp tục khi chúng ta đặt chân tới Côn Đảo này thì mình sẽ review tiếp cho các bạn một cái hòn đảo có thể nói là huyền bí nhất và được đứng vào top 10 của thế giới là những hòn đảo đẹp trên thế giới nha các bạn. Và thứ hai nữa, đây cũng là mệnh danh là hòn đảo này là hòn đảo gì quên mất tiêu hòn đảo đúng rồi, địa ngục Trần Gian các bạn. Wow, thì tiếp theo sẽ review tiếp. Còn bây giờ các bạn nhìn thấy cảnh đẹp ở trên cung đường này đi các bạn. Thì đi nghe nói cái cung đường từ sân bay về tới khách sạn ấy các bạn, thì có 2 cái cung đường rất là đẹp. Nếu mà các bạn đi bằng cảng thì từ cái cảng về vô trung tâm lại cũng rất là đẹp. Nhưng mà nếu mà các bạn đi từ sân bay về á tới trung tâm á, thì cũng có một cái cung đường cực đẹp. Thì ở Côn Đảo này nói chung là cái đường nó cái diện tích của cái đảo này nó nhỏ lắm các bạn, khoảng 76-77 km² thôi, nên là các bạn đi một vòng là tới rồi. Bạn ơi, các bạn nhìn nè, nhưng mà trước này nha, các bạn nhìn cái xe di chuyển á, thì nếu mà các bạn không ở một cái resort hay một cái khách sạn nào đó mà có xe trung chuyển á, thì nó có một số hình thức di chuyển. Thứ nhất là xe điện nha, đó các bạn thấy ngoài trước không, mấy chiếc xe điện ngoài trước nè, đó đang chạy ngoài trước nè, thì các bạn di chuyển bằng chiếc xe điện ha. Các bạn thấy chiếc xe điện ngoài trước không, đó. Còn cái hình thức di chuyển thứ hai á, là các bạn di chuyển bằng taxi. Còn hôm nay thì Ninh đã được cái khu resort đón rồi, nên là Ninh không phải mất tiền cho cái chuyến di chuyển này. Tiền đã có trong cái hành trình đặt khách sạn rồi các bạn ha. Rồi nếu mà Ninh nghe nói thì nếu các bạn di chuyển bằng hình thức kia thì khoảng 300-400 ngàn gì đó. Thì tùy theo, Ninh không biết, Ninh không đi, chưa đi nên chưa biết. Nhưng mà Ninh nghe nói là khoảng 300-400 ngàn gì một lượt đi á. Nếu mà các bạn đi càng đông thì các bạn càng rẻ. Tại vì một lượt đi xe thì nó cũng tính giá nhiều thôi. Ôi các bạn ơi, nhìn biển đẹp. Wow, đây chúng ta gần tới cung đường đẹp rồi các bạn ơi. Thôi mình ngắm cung đường này chút xíu nha các bạn. Ninh sẽ không có review nữa. Khung cảnh biển ở đây rất là hữu tình các bạn ơi. Các bạn nhìn, đập vào mắt của Ninh ấn tượng đầu tiên á, trên cái cung đường này là cung đường rất là đẹp và rất là sạch các bạn. Một cái cung đường cực đẹp. Ninh thấy cái cung đường này nó giống như là cái cung đường ở trong Vũng Tàu á các bạn. Ninh thấy cái hòn đảo này nó giống như là một cái phiên bản thu nhỏ của cái thành phố Vũng Tàu vậy đó các bạn. Cái đường này các bạn cũng nhìn thấy giống tựa như là cái đường dọc biển ở Vũng Tàu vậy đó các bạn. Thì nó thuộc là tỉnh Vũng Tàu luôn các bạn, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu luôn. Chúng ta bắt đầu vào những cung đường tuyệt đẹp rồi các bạn ơi. Thật sự nhìn xa nhìn những cái chiếc tàu mà đánh cá đánh bắt đó các bạn thấy nhìn nó rất là chill, nó rất là thơ mộng và hữu tình đó các bạn. Đúng, thật sự mà nói rất đẹp các bạn ơi. Ninh mới đáp xuống chưa đầy 5 phút thôi mà Ninh thấy cảm giác người ta thấy rất là yêu quý nơi này rồi các bạn. Các bạn nhìn nè, cảnh thì đẹp thôi rồi luôn. Nước biển thì rất là êm đềm ấy các bạn, nó không có nhìn nó không có sóng. Các bạn thấy không? Thời tiết bữa nay chào đón Ninh vào một thời tiết cực đẹp luôn các bạn ơi, trông rất là đẹp. Ôi đẹp quá các bạn ơi, đẹp lắm luôn. Thì thật sự mà nói Vũng Tàu là một cái nơi Ninh rất là yêu quý các bạn. Tại ở đó chính quyền địa phương làm rất là tốt các bạn, nằm về đường xá trông rất là đẹp. Thì ở đây thì
giống như là một phiên bản tour nhỏ ở Vũng Tàu thì cũng được khai thác và làm nhìn rất là đẹp, đường xá rất là đẹp các bạn, và Nên thấy rất là ngăn nắp nha. Wow, chúng ta vừa qua một khúc cua các bạn ơi, trông rất là đẹp. Nè các bạn nhìn nước trong xanh luôn các bạn, trong xanh như ngọc bích ha. Thì chút xíu nữa nè thì Nên sẽ về tới cái sạn mà có những hành trình tiếp theo. Nên sẽ bay livecam cho các bạn thấy toàn cảnh khu này cho nó tuyệt đẹp thế nào các bạn nha. Rất là đẹp. Đúng là mọi người hay nói là cái cung đường đi từ sân bay về là một cung đường trông rất là đẹp, nên là các bạn nhớ tới đây thì các bạn tận hưởng nha, tận hưởng cái khoảnh khắc mà mình nhìn trời, nhìn gió, nhìn mây, nhìn mọi thứ ấy các bạn, trông rất là thích. Đây cũng là những cái điểm check-in cho các bạn chụp hình này các bạn. Thì chút xíu nữa về tới khách sạn thì Nên sẽ nói chi tiết hơn nhiều điều thú vị về cái côn đảo này cho các bạn nghe nhé. Thì các bạn thấy không, ở đối diện thì các bạn thấy ra được là chiếc sen côn đảo ha. Đó, các bạn thấy này không, chiếc sen côn đảo ha, đang hiện ra trước mắt các bạn này nha. Thì ở đây Nên cũng nói luôn với các bạn, chỉ có duy nhất là chiếc sen côn đảo là được có một cái bãi biển riêng nha các bạn. Còn ngoài ra hầu hết là tất cả các resort đều không có bãi biển riêng. Trên cái cung đường đi về này các bạn thấy lâu lâu các bạn sẽ bắt gặp những cái loài hoa trông rất là đẹp các bạn. Đó, các bạn thấy không, những cái hàng hoa trông rất là tuyệt đẹp. Giống như là những cái loại hoa nó mọc nhìn Nên cũng không biết là hoa gì nữa các bạn, nhưng mà có một số loại hoa thì Nên biết, có một số loại hoa thì Nên không biết, nhưng mà trông rất là đẹp. Đây là khu resort Sitsen này các bạn, trông rất là đẹp ha. Rồi chúng ta vừa qua khỏi Sitsen. Mình vừa bắt đầu bước vào Nên nghĩ ở đây chắc là chuẩn bị vào thị trấn rồi đó các bạn, nhưng mà các bạn thấy không, cái vỉa hè các bạn được lót bằng đá granite thì trông rất là đẹp đấy các bạn. Cái này là mình rất là thích thú ở Vũng Tàu á các bạn, khi các bạn lót bằng cái đá này trông rất là sạch, rất là đẹp luôn. Và các bạn nên nghĩ cái đây giống như là một cái công viên đó các bạn, mà cái công viên này nó kết hợp được á, nên thấy cái hay ở chỗ cái công viên này là kết hợp được những cái cây nguyên bản ở đây luôn các bạn. Bạn thấy không, có những cây thông rất là già rồi ha, nên thấy chắc rất là già. Cái đây là một cái di tích lịch sử luôn các bạn ơi, cái chỗ này trông rất là đẹp không các bạn. Các bạn thấy đang hiện ra trước mắt các bạn là cái gì chưa? Các bạn ơi, một bãi biển cực kỳ đẹp. Wow, lớp côn đảo kìa, đẹp quá các bạn ơi, một cái cung đường tuyệt sắc. Chúng ta chuẩn bị tới khách sạn rồi. The City côn đảo đang hiện ra rồi các bạn ơi. Đây, trông rất là xinh. Đây, The City côn đảo. Đó, cái này mở đường Nguyễn Huệ và Nguyễn Nhân Chỗi nha các bạn. Chúng ta bắt đầu lên nè. Xe anh này, anh đã chạy lên sảnh ha. Rồi, cảm ơn anh.
thời gian khoảng mười mấy cây số từ trung tâm trung tâm thị trấn Côn Đảo, thì mình chạy theo cái đường sân bay Cỏ Ống á các bạn. Thì trước khi tới sân bay Cỏ Ống là các bạn khoảng 1 cây số các bạn gặp một cái đường nhỏ nha, cái ngã ba nhỏ, thì các bạn nó để cái bảng là Miếu Cậu thì các bạn chạy vô đó thì bạn sẽ tới được cái bãi đầm chầu này ha. Thì ở đây có chỗ giữ xe thì họ ăn mình 4.000, còn ở đây là phí bảo vệ môi trường thì mỗi người là 3.000 đồng, và thấy không? Rồi bắt đầu mình vô các bạn. 2 đây là cái phí bảo vệ môi trường. Bạn nào bỏ rác thì người ta sẽ gom thu gọn, không nên không bỏ rác là không có tiền rồi, thấy chưa các bạn? Ở bên trái là các bạn sẽ thấy một cái chỗ tắm nước ngọt nè và WC ha, thì các bạn đi vô đó là các bạn tốn phí nha. Rồi bên đây là cái võng là các bạn là tốn 40.000 1 tiếng đồng hồ. Còn các bạn mà mướn ghế là một cái ghế là 30.000 1 tiếng đồng hồ, tính tiếng nha, là mỗi tiếng là tốn tiền. Rồi còn không thôi là các bạn qua đây các bạn mua nước uống. Các bạn mua nước uống thì các bạn sẽ có là ghế ngồi miễn phí, tại vì nó đi kèm với nước rồi, đúng không? Rồi ở đây Rồi các bạn ở đây có cái quầy nước nha, giống như nãy mình nói là bò cụng là 25.000, còn mấy cái nước còn lại là 20.000, còn mấy bạn uống nước dừa là 30.000. Thì cái ghế màu vàng đó các bạn muốn đem đi đâu thì các bạn đem, nhưng mà lát các bạn uống xong các bạn đem về trả cho người ta nha. Rồi các bạn ơi, hôm nay rất là su cà na su cà na dữ lắm luôn á các bạn. Tức là bây giờ là hiện tại bây giờ đang gió rất là lớn và gió đổi chiều thì bây giờ máy bay sẽ không có đáp theo cái hướng bên đây, máy bay sẽ cánh các bạn, tức là các bạn chỉ thấy được cái cánh thôi, cái cánh lên thôi chứ không có hạ xuống giống như mấy bạn mà đi xuống mà chụp hình thì ở đây là chỉ là thấy máy bay nó bay lên thôi đó. Thì ở đây các bạn, thì ở đây nên thấy đây là một cái bãi biển rất là đẹp nha. Các bạn có thời gian nên tới đây để mà tắm nghỉ dưỡng ở đây thì nên thấy giờ này rất là đông rồi các bạn ơi, rất là đông những người ta bắt đầu đi tắm biển và rất là nhiều hoạt động trên biển. Ở đây có chèo thuyền kayak nè, nên đang thấy là có chèo thuyền kayak sóng biển cũng rất là đẹp và cái bãi biển cũng rất là trong xanh ngọc bích luôn các bạn, trong xanh ngọc bích và cái bãi cát mịn ơi là mịn. Nhưng thật sự nói là từ đó giờ có thể là cái bãi biển này để thấy đẹp nhất trong các bãi biển của các đảo nha các bạn. Đó, rất là đẹp các bạn ơi. Ở đây nghe nói thêm nha, đó là nước biển rất là mặn. Nếu mà các bạn nào đã tắm ở những cái bãi biển khác nước không mặn thì ở đây nó mặn hơn. Thì hồi tối ngày hôm qua có một con bé em nó kêu nếu anh thông tin anh nếm thử đi, anh nếm thử nước biển coi nó mặn không. Đó là vui đây là những thông tin rất là cơ bản để gửi đến các bạn nha. Nên là các bạn đi các bạn không phải coi ngày, vừa phải coi lịch máy bay lịch máy bay xong nó bay giờ nào rồi, bây giờ mình phải coi luôn cả hướng gió thì mấy bạn mới có thể đoán được là máy bay đáp hoặc là cánh nha các bạn. Nhưng mà điều đó là Ni nghĩ chắc cũng hơi khó đúng không, tại mấy bạn phải ra tới đây thì mấy bạn biết được là ngày hôm đó gió như thế nào chứ làm sao mà ấy được ha. Thì ở đây nè thì nói thêm với các bạn luôn, thì bên đây nó có một cái dịch vụ nữa, cái ông anh này nè, là nó có luôn cả 2 cái ghế rồi nó có niệm sẵn luôn lót cho các bạn, rồi nó có một cái bàn vậy đó, thì các bạn cứ ngồi ghế bàn có khăn luôn, rồi lát các bạn tắm nước ngọt lại luôn, thì mấy bạn xài thoải mái luôn, tới khi nào cũng được hết. Thì 250.000 Còn những cái hoạt động giống như là chèo thuyền kayak thì các bạn sẽ tốn 300.000 1 tiếng nha. Thì nên thấy là các bạn này là tối đa là các bạn chèo 3 người luôn, là nếu mà 3 người chia ra một người 100.000 mà trong vòng 1 tiếng đồng hồ là chèo cũng đuối đó các bạn. Thứ hai nữa là cũng khá là vui, có nhiều những cái thước phim đẹp, hoặc là có thể là có những cái gì ta, có những trò chơi vui vui ha. Thì nếu mà các bạn đi đông thì chơi mấy cái đó rất là vui ha. Do là đi ít quá nên là không có chơi, thì chút xíu nữa chắc Ninh sẽ tắm biển ở đây luôn, tại bãi biển đây Ninh thấy quá đẹp bạn ơi, chắc tắm luôn, tại Ninh có đem đồ tắm ok. Yeah.
gì vậy? Ủa gì vậy? Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Các bạn ơi, trên đường mà đi về lại á các bạn, bãi đập chậu đi về lại ha, chỉ giữa đường đó là các bạn sẽ thấy có mũi tàu bể ha. Đi vô tình thôi các bạn, đi cũng biết chỗ này đi định chạy về luôn rồi, nhưng mà chỗ này cực kỳ đẹp. Ở đây là các bạn ngắm hoàng hôn siêu đỉnh luôn, và nó có một cái giống như là các bạn có thể nhìn 360 độ bên này luôn các bạn. Wow. Và bên kia đó là các bạn thấy xích sen không? Đó, khu resort xích sen nữa. Đây các bạn không? Hoàng hôn xuống cực đẹp các bạn. Đi là nó xa nhưng mà nó rất là đẹp. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.